Không ai biết được bí mật quỷ dị ấy. Cứu người chữa bệnh gì chứ? Tất cả đều là trò lừa bịp. Đa tạ đại ân đại đức của thiên sư. Ân cứu mạng. Ngẩng đầu lên. Ta đã chữa khỏi bệnh cho ngươi. Ngươi chính là thuốc của ta. Nếu nói giúp người xem mệnh là số phận, vậy giúp ngươi xem chính là mệnh số. Ngươi và hắn âm dương cách biệt, cuối cùng cũng hữu duyên vô phận. Vợ tôi vẫn còn sống, anh dám nói bậy sao? Sao hắn không quay đầu lại xem hắn đang ở đâu? Còn cô thì đã không còn nữa. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ tôi không phải người sống sao? Không thể nào. Tại hạ không dám quên. Hỏi lại 5.300 lần. Chữa là nỗi si tình oan nghiệt. Chị là nhân của luân hồi. Bác sĩ, tôi hay ho quá, phải làm sao? Kê cho cô ít thuốc sổ, cô sẽ không dám ho nữa. Người tiếp theo, yêu cùng lúc 2 người thì sao? Anh có cách gì không? Xem vài tập án mạng cho bình tĩnh lại. Người tiếp theo, đợi chút. Bệnh tình của tôi rất nghiêm trọng, lại còn rất thích tiêu tiền cho đàn ông. Đây là địa chỉ nhà tôi. Đến nhà tôi tự chữa cho cô. Bác sĩ, tôi có chuyện khó nói. Đừng ngại, cởi quần ra đi. Được, không vấn đề. Ha ha ha. Tôi mẹ nó muốn, tôi bảo cô tự kéo của mình mà. Chàng trai này tên là Vương Nham, là kẻ tái sinh đến từ Lan Hưng. Thân phận kiếp này của anh ta là thiên sư chính thống số 1 giang hồ, cháu trai của Vương Thiên Đức. Năm đó lão thiên sư họ Vương dựa vào tay trải uốn thịt, tay phải phong ấn hồn phách, trở thành cao thủ quỷ dị vang danh giang hồ. Còn hiện tại Vương Nham kế thừa Đại Minh Cung. Tiểu huynh đệ, đây là y quán Thiên Đức sao? Chúng tôi muốn tìm lão thiên sư Vương. Ông tôi 1 năm trước đã qua đời rồi. Sao đột nhiên lại qua đời? Vậy bệnh của con gái tôi thì sao? 10 năm trước ông anh đã hứa với thông gia tôi rồi mà. Nói bừa cũng phải có giới hạn chứ. Có bệnh gì kéo dài được 10 năm không? Nhưng tôi không quan tâm, dù sao ông anh đã hứa rồi. Năm đó còn nhận tiền đặt cọc, một món đồ cưới thời nhà Tần. Đồng tiền mũ đến nay là nhà họ Tần các người đưa. Thôi được, vậy tôi đi cùng các người một chuyến. Dọc đường người phụ nữ mũm mĩm không nói lời nào. Ngược lại vệ sĩ và Vương Nham liên tục trò chuyện. Hóa ra người phụ nữ mập này tên là Trương Thiên, là con dâu của gia chủ nhà họ Tần, nhà giàu nhất Tân Thành. Còn vệ sĩ tên là Bát Khí. Tiểu huynh đệ, lúc nãy thật xin lỗi. Thật ra trước đây tính tình cô ấy không xấu vậy đâu. Hôm nay không biết sao nữa, như ăn phải thuốc nổ vậy. Ý anh là hôm nay cô ấy đột nhiên thay đổi tính tình. Không ổn, mau dừng xe. Dừng xe cái gì? Mau chạy tiếp, cho tôi chạy nhanh lên. Con gái tôi còn đợi chữa bệnh. Nhanh lên, nhanh nữa. Không biết vì sao, sức lực của Trương Thiên bỗng trở nên rất lớn. Ngay cả vệ sĩ lực lớn cũng không đè nổi. Chiếc xe sắp mất kiểm soát, nếu rơi xuống núi, chắc chắn sẽ xé nát người tan. Nghiệt xúc phương nào dám nằm loạn trước mặt thái tuế. Đông tiền trấn tà, hiện linh hiển uy. Hừ, chấm tự Triệu Lôi Đình. Tiểu thiên sư, chị Trương sao vậy? Chắc trên đường bị dã quỷ nhập thân. Vậy phải làm sao? Đã bị tôi đuổi đi rồi. Về nhà pha một thang trấn hồn là được. Vừa xuống xe bước vào sân nhà họ Tần, Vương Nhan đã cảm thấy rất không ổn. Quan sát qua đồng tiền, nơi này tử khí bao trùm, tất cả chậu cảnh, kể cả cây lớn trong sân đều đã khô héo. So với việc nói đây là nhà ở, thực ra trông còn giống một nghĩa địa hơn. Tiểu thiên sư, cảm ơn anh đã cứu tôi. Chuyện trước đó là tôi sai. Tôi xin lỗi anh. Thôi đừng nói chuyện đó nữa. Chuyện nhà cô rất phức tạp. Mau dẫn tôi đi gặp con gái cô. Đây là con gái tôi, Tần Mặc Mặc. Làm phiền thiên sư rồi. Mẹ lại phát điên cái gì vậy? Bệnh của con đến bác sĩ cũng không chữa được. Mẹ mời thầy bói về làm gì? Cô bắt đầu từ hôm kia. Nửa thân dưới đã bị liệt rồi đúng không? Đến hôm nay chỉ còn đầu là có cảm giác. Đừng giả thân giả quỷ nữa. Chắc chắn là mẹ tôi nói cho anh biết. Vậy tôi nói thêm một chuyện nữa. Bắt đầu từ sáng nay, tay trái cô có cảm giác lạnh buốt, còn tay phải thì nóng rang, nóng đến bỏng rát. Sao anh biết tôi là Trúc Du Thiên Sư? Chuyên xem các vụ liên quan đến oan hồn. Mấy chuyện này đương nhiên không khó. Vậy bây giờ phải làm sao? Anh có cách cứu tôi không? Trước tiên đừng hoảng, lò đồng trong lòng cô hẳn là một bảo vật. Tạm thời nó có thể bảo vệ tính mạng cô. Đúng lúc Tần Mặc Mặc tin tưởng Vương Nham, một ông lão vội vàng bước vào. Nhìn trang phục chắc là gia chủ nhà họ Tần, Tần Thọ Sơn. Có phải lão Thiên Sư Vương đến rồi không? Vậy bệnh của cháu gái tôi có cứu được rồi. Tần lão gia, tại hạ là Vương Nham, thay ông nội đến xem bệnh cho Tần Mặc Mặc. Vương lão Thiên Sư sao rồi? Không lẽ xảy ra chuyện rồi sao? Chuyện này nói ra thì dài.
Thì ra từ nhỏ Vương Nham đã mắc bệnh nan y, bị cha mẹ ruột bỏ rơi, là Vương Lão Thiên Sư nhận nuôi. Năm 18 tuổi, để tìm cách kéo dài mạng sống cho Vương Nham, Vương Lão Thiên Sư đến Hang Thiên Trì điều tra. Ông nội nói, chỉ khi giải được bí mật của đồng tiền võ đế này, mới có thể phá phong ấn cứu ông ra. Đồng tiền này là tôi mua được trong buổi đấu giá năm xưa. Nhưng sau khi mang về nhà, gia đình liên tục gặp chuyện xui xẻo, năm nào cũng có người bệnh. Ban ngày thì còn yên ổn, ban đêm thì nhiều người nói mê sảng, như bị tà ma quấy nhiễu, rất đáng sợ. Sau đó mời ông nội anh đến xem. Ông nói tất cả là do tà khí của đồng tiền quá nặng. Rồi mang đồng tiền đi. Xem ra con dâu anh của thật không lừa tôi. Đồng tiền là do nhà họ Tần đưa. Nhưng bệnh của cháu gái tôi, cậu chữa được không? Tôi có một câu hỏi. Cái lò đồng trong lòng Tần Mặc Mặc từ đâu mà có? Là do Vương Lão Thiên Sư năm xưa để lại. Ông nói Mặc Mặc 10 năm sau sẽ mắc ác bệnh. Cái lò này có thể giữ cho con bé một mạng. Đến lúc đó sẽ có cao nhân đến xử lý. Tôi hiểu rồi. Tất cả đều nằm trong tính toán của ông nội tôi. Ông ấy để lò đồng lại nhà họ Tần trước, để giữ mạng cho Tần Mặc Mặc. Sau đó lại truyền đồng tiền cho tôi, là muốn tôi chữa khỏi cho cô ấy, để nhà họ Tần giúp tôi điều tra manh mối về đồng tiền. Không ngờ, ông nội tôi lại có thể tính được chuyện 10 năm sau. Lúc này, Vương Nham chợt nghĩ đến một chuyện đáng sợ hơn. Vương Lão Thiên Sư thần cơ diệu toán như vậy, vậy mà cũng không đoán ra lai lịch đồng tiền. Vậy đồng tiền võ đế này thật quá khủng khiếp. Tần lão gia, ông yên tâm, bệnh của Mặc Mặc, tôi Vương Nham nhất định sẽ chữa khỏi. Tôi đoán Mặc Mặc bị mất một phần hồn phách, nên tay chân mới không cử động được. Còn cái đầu này là nơi sinh mệnh và hồn phách hội tụ, gọi là linh hải, vừa hay giữ lại được một tia sinh khí. Vậy bây giờ phải làm sao? Trước tiên xác nhận xem phán đoán của tôi có đúng không. Nếu không có vấn đề, chỉ cần bổ sung hồn phách là được, không phải chuyện quá khó. Sau đó Vương Nham lấy ra một nắp lọ đựng nến, rồi bảo vệ sĩ khóa chặt cửa phòng. Sau đó tắt hết tất cả đèn. Mùi gì mà khó ngửi thế này? Được làm từ nguyên liệu gì vậy? Nói ra sợ dọa mọi người. Mọi người chịu đựng một lát đi, lát nữa tôi sẽ lấy nến ra để triệu hồi. Nếu cái bóng rất mờ nhạt, thì đó chính là bằng chứng thiếu hồn phách. Không đúng, Mặc Mặc hình như không có bóng. Sao có thể? Nếu không có bóng, chứng tỏ cô ấy vốn không phải người sống. Vậy sao cô ấy có thể nói chuyện? Ha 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 ha. Tiểu Thiên Sư, anh điều tra ra chưa? Tai hạ là Vương gia, tay cầm đao kiếm, tam hoành trấn sát. Đây là si tình nguyên diệt, một là nhân của luân hồi. Khoảnh khắc ngọn nến tắt đi, cả căn phòng rơi vào bóng tối không thấy 5 ngón tay. Vương Nham cảm nhận được luồng âm khí lạnh lẽo đang lan về phía Mặc Mặc. Chuyện gì thế này? Sao tự nhiên thấy lạnh quá vậy? Mọi người lùi lại một chút, sức của hắn rất mạnh. Ha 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 ha. Dám phá hỏng chuyện tốt của ta, cùng ta xuống địa ngục đi. Ta tự thi triển Trường Tâm Lôi. Tần lão gia, nếu ông muốn nhà họ Tần không tuyệt hậu, thì đừng giấu tôi nữa, có vài chuyện không cần phải che đậy. Cô ấy không phải bị mất hồn, mà là bị hồn phách khác chiếm thân thể. Xét về độ phù hợp, kẻ ra tay chắc chắn là người thân cận nhất. Tôi chỉ có một đứa con gái này, vì con bé tôi sẵn sàng chốt, không thể nào tôi hại nó, cũng không thể là tôi. Con trai tôi mất sớm, tài sản mấy chục tỷ của tập đoàn họ Tần đều do tôi quản lý cho Mặc Mặc, tôi không có lý do hại nó. Được, vậy để tôi xem giúp ông. Đồng tiền võ đế, chân linh hiển uy. Xuyên qua đồng tiền, Vương Nham thấy một bóng đen mơ hồ, giống như một người có một người khác. Tôi hỏi ông thật sự chỉ có một đứa con gái sao? Thôi, để tôi nói vậy. Mặc Mặc thật ra có một chị gái song sinh, họ là song sinh dính liền âm thể. Cậu biết tập đoàn kỵ sĩ chúng tôi thế lực lớn thế nào, không thể để một quái vật làm người thừa kế, nên tôi đã cho bác sĩ phẫu thuật tách rời, giữ lại được Tần Mặc Mặc. Còn Kiều Tuyết thì chớt, Tần Kiều Tuyết chẳng trách oán khí nặng như vậy. Cũng là hai chị em, một người khỏe mạnh lớn lên thừa kế gia sản, người kia chỉ có thể thành cô hồn dã quỷ. Vậy bây giờ có cách nào hóa giải không? Có hai cách. Cách thứ nhất là bày trận Thiên Cương Chu Hồn, trực tiếp đánh cho hồn Tiểu Tuyết tan biến.
Cách thứ hai là dùng linh dược thiên tài địa bảo, bồi dưỡng và an ủi hồn phách của nó, đợi thời cơ chín muồi rồi tách ra, đưa nó về cõi cực lạc. Nhưng cách này phiền phức hơn, cần khoảng 1 tháng, nhưng an toàn hơn. Tiểu Thiên Sư, ý cậu là dùng cách thứ hai? Đúng vậy, tuy cách thứ nhất nhanh hơn, nhưng năm xưa các người có lỗi với nó, lại cưỡng ép giết nó, em rằng sẽ bị trời phạt. Cách thứ hai tuy chậm hơn, nhưng sẽ không xảy ra biến cố. Vậy quyết định dùng cách thứ hai để chuộc lỗi. Con đi cùng Tiểu Thiên Sư đến kho nhà họ Tần. Cần thiên tài địa bảo gì? Hôm nay chuẩn bị đầy đủ hết, ngày mai cứ làm theo lời Tiểu Thiên Sư đã nói. Sang ngày hôm sau, Vương Nham bị tiếng ồn ào đánh thức. Anh lập tức cảm thấy không ổn, liền lao thẳng ra đại sảnh, phát hiện nơi này bị sát khí bao phủ. Thiên linh linh, địa linh linh, cung thỉnh Thái thượng lão thiên quân giúp ta trừ quỷ diệt tà. Khoan đã, một bệnh không mời hai thầy. Đức hạnh của ông hình như chưa đủ, sao dám tùy tiện xen vào. Hừ, nén hương đầu tiên trước Long Hổ Sơn. Ba lão bốn trẻ ngồi giữa đại sảnh, xuyên dương luyện thông lăng mộ, cầm kiếm trong tay, trấn âm dương Long Hổ Sơn. Long Phù Quý, xem ra đúng là người đến từ Long Hổ Sơn. Vương Nham lập tức chắp tay, tự báo danh tính. Tay trái treo hồ cứu thế, tay phải bẻ tà trần tứ vương, chỉnh mạch âm định tam hồn. Áo quỷ che môi, tà khí ẩn giấu. Thiên sư du hành. Vương gia, thiên sư du hành cái quái gì chứ? Tôi chưa từng nghe qua. Đừng ở đây làm chậm việc của tôi, cút ngay cho tôi. Tiểu Thiên Sư, việc làm ăn nhà họ Tần hiện giờ đều do Mạc mà quản lý. Nếu thật sự phải đợi 1 tháng, em rằng sẽ lỗ mấy chục triệu. Cho nên tôi suy nghĩ mãi, quyết định mau chóng chém đứt rắc rối. Ý của ông là muốn cưỡng ép tiêu diệt hồn phách của Tần Kiều Tuyết sao? Nơi này bây giờ oán khí ngút trời, đến lúc đó em rằng Tiểu Tuyết sẽ hóa lệ quỷ. Thôi tôi đã quyết rồi, không cần cậu lo nữa. Không còn cách nào, Vương Nham chỉ đành lui ra ngoài, chuẩn bị rời khỏi nhà họ Tần. Thái thượng giáng lâm, ứng biến vô đình. Trừ tà diệt mị, đạo pháp trường tồn. Trận diệt hồn khởi động. Các người đã giết ta một lần rồi, còn muốn giết ta lần thứ hai sao? Đừng ở đây giả thần giả quỷ nữa, ngoan ngoãn chịu chót đi. Tả phù lục giáp, hư huy lục đình. Tiếp theo là gì nhỉ? Mê mơ, đúng rồi. Tà Phật lục giáp, tu 6 lục đình, trước diệt ác quỷ, sau mượn dạ quang. Theo tiếng niệm chú vang lên, hỏa lực cuồn cuộn từ trời giáng xuống, chiếu vào thân thể Mặc Mặc. Cô hét lên một tiếng, sát khí trên người lập tức tan biến. Xong rồi, ác quỷ trong người cô ấy đã bị tôi tiêu diệt. Chuyện này giải quyết xong rồi. Mặc Mặc, cô ổn chứ? À, tôi không sao rồi. Nói rồi nhé, 100 vạn đó, chuyển tiền mau lên. Ha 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 ha. Chuyện gì vậy? Thứ gì đánh tôi thế này? Cậu tưởng chút đạo hạnh mèo 3 chân đó mà đối phó được với ta sao? Tu là ân thiện, cửu trùng quy nhất, sinh tử vô thường, duy ngã độc tôn. Đạo trưởng chất tiệt, giờ làm sao đây? Yên tâm, tôi còn để dành một chiêu. Á, xin lỗi nhà, con chó nhà bà quá hàng xóm nhà chú ba tôi sắp đẻ rồi. Tôi về giúp trước đây, có việc gì liên lạc sau. Mất mặt quá. Tên phế vật đó đã bị giải quyết rồi. Tiếp theo ta sẽ xử ai trước đây? Khoan đã, đều là huyết mạch nhà họ Tần. Ngươi thật sự muốn làm đến đường cùng sao? Đã đều là người nhà họ Tần, vì sao cô ta được sống sung sướng, được gia đình yêu thương, còn ta chỉ có thể làm cô hồn dã quỷ? Ta chỉ muốn lấy lại tứ tục về mình, nhưng bọn họ chỉ vì chút tiền mà muốn làm ta hồn phi phách tán. Đối với ta, bọn họ chỉ là kẻ thù. Nếu ngươi giúp họ, thì ngươi cũng là kẻ thù. Nghi là Kim Quang chú. Chuỗi tấn công liên tiếp của Tần Kiều Tuyết khiến Vương gia không kịp chống đỡ. Sau mấy hiệp giao đấu, Vương gia phun ra mấy ngụm máu tim. Hừ, xem ra tên đạo sĩ già kia nói không sai. Ngươi quả thật chẳng có bản lĩnh gì.
Chuyện đã đến lúc này, vậy thì đừng trách tôi ra tay độc ác. Ngũ đế tiền đồng, trừ ma chắn tà, nghi là biến dị. Theo cơn mưa pháp thuật của Vương Nham bùng nổ, máu tươi anh vừa rải xuống đất đều bốc cháy dữ dội. Thanh triều liệt vũ trấn áp vây khốn Tần Kiều Tuyết. Pháp thuật nóng rực thiêu đốt khiến Tần Kiều Tuyết đau đớn rên rỉ. Mau rớt nó đi, rớt nó đi. Gọi Lý Vương ra tới. Lão tiên sinh che chở tôi, chiêu mối tình si oán hận, ép vào vòng nhân của luân hồi. Các người định làm gì vậy? Tiểu thiên sư, tránh ra đi. Rớt con địa quỷ này, chúng ta mới được yên ổn chứ. Hừ, so với nó, tôi thấy các người giống lệ quỷ hơn. Chuyện này vốn là nhà họ Tần có lỗi với nó. Nó chỉ bị các người dồn đến đường cùng nên mới sinh ra oán khí lớn như vậy. Còn các người thì sao? Một người là gia chủ, vì thể diện và làm ăn gia tộc mà mặc kệ sống chết của ruột thịt. Một người là đệ tử Long Hổ Sơn, học chút gia lông pháp thuật, chỉ vì tham tiền tài. Con bà, thân là mẹ, lại trợ ác gây họa. Tần Mặc Mặc là con gái bà, chẳng lẽ Tần Kiều Tuyết không phải sao? Lời nói của Vương Nham khiến Tần Thọ Sơn và Trương Thiên vô cùng hổ thẹn, vội quỳ xuống dập đầu trước Tần Kiều Tuyết. Lúc này Tần Mặc Mặc đang hôn mê lại tỉnh dậy. Điều bất ngờ là khi thấy cảnh tượng thảm khốc, cô lại không hề sợ hãi. Chị là chị gái của em đúng không? Chúng ta quả thật trông rất giống nhau. Chị biết sự tồn tại của em, dù mẹ và ông che giấu em, nhưng em từng nghe anh Tất nhắc đến chị. Thật ra em vẫn luôn nghĩ, nếu chị còn sống, được lớn lên cùng em thì tốt biết mấy. Hoặc là em chia cho chị nửa thân thể cũng được. Nhưng nếu sau này em có bạn trai, chị không được tranh với em đâu nhé. Sao em không sợ chị? Chị là chị gái của em, sao em phải sợ chị chứ? Tần Kiều Tuyết không ngờ rằng dù cô đã là lệ quỷ, dù từng muốn cướp thân thể em gái, nhưng Tần Mặc Mặc vẫn coi cô là chị gái. Đúng vậy, em là em gái của chị. Chị không nên hận em. Tiểu Tuyết, chúng ta xin lỗi con. Nếu con còn hận, mạng này cũng có thể cho con. Mẹ cũng xin lỗi con, chỉ cần con nguôi giận, lấy mạng mẹ đi cũng được. Nhìn dáng vẻ hối hận của gia đình và ánh mắt chân thành của Mặc Mặc, cơn giận của Tần Kiều Tuyết dần tan biến. Tiểu thiên sư, tôi đã nghĩ kỹ rồi, tôi nguyện buông bỏ oán khí này, không còn oán hận nữa. Nhưng tôi có một yêu cầu, hy vọng được mượn thân thể Mặc Mặc 24 giờ để nhìn ngắm thế giới này thật kỹ. Em có thể tự nghĩ thông, đó là chuyện tốt nhất rồi. Tôi đương nhiên đồng ý. Ngoài ra, tôi đề nghị cậu làm bạn trai tôi một ngày, ở bên cạnh tôi, phòng trường hợp tôi vô ý làm tổn thương người khác. Trong một ngày tiếp theo, Tần Kiều Tuyết nhập vào thân thể Tần Mặc Mặc, cùng Vương Nham trải qua một ngày đặc biệt. Hừ. Đừng hầu hạ nữa. Ha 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 ha. Ha ha, không ngờ có anh ở bên. Một ngày này lại vui đến vậy. Nói thật nhé, từ nhỏ đến lớn em chưa từng chơi vui như vậy. Hừ. Anh nói xem, con gái thô lỗ như em, có ai thích không? Chắc là có chứ. Em xinh mà. Vậy à? Vậy anh có thích em không? Ha ha, sao có thể chứ? Anh ghét nhất con gái tính khí xấu. Sau khi Vương Nham nói đùa xong, phát hiện Tần Kiều Tuyết không nói gì, mà quay lưng lại rồi bật khóc. Wow, anh chỉ đùa thôi mà. Em không tưởng thật đấy chứ. Đừng khóc nữa, Đại sư Vương. Em là chị em của anh à? Chị ơi, đi thôi. Tần Kiều Tuyết, cô ấy đi rồi. Tiểu thiên sư, để cảm ơn anh giúp nhà họ Tần, tôi đã bảo số 87 tìm được vài manh mối về tiền đồng ngũ đế. Người bán đồng tiền này tên là Khổng Cửu Tuyền, là người thôn họ Khổng ở huyện Sa. Nhưng gần đây ông ta mất tích rồi. Nghe giọng anh có vẻ rất kỳ quái. Mấy tháng nay người chết vì bệnh ở thôn họ Khổng, lúc hấp hối đều nói mê sảng, nói rằng đã thấy Khổng Cửu Tuyền. Đi, mau dẫn tôi tới thôn họ Khổng, phải nhanh chóng tìm được ông ta. Tiểu thiên sư, rốt cuộc Khổng Cửu Tuyền là sao vậy? Chẳng phải ông ta chết rồi sao? Chưa chết,
nhưng cũng không giống người sống. Anh từng nghe về người đi âm chưa? Ban ngày họ là người bình thường, nhưng ban đêm ngủ rồi thì hồn phách rời thân, giúp Ngưu Đầu Mã Diện dẫn người hết xương thọ đi. Đến chiều tối, hai người cuối cùng cũng tới thôn họ Khổng, nhưng một nan đề bày ra trước mắt họ. Không có chút manh mối nào, làm sao tìm được Khổng Cửu Tuyền đây? Rất đơn giản, nếu ông ta là người đi âm, chỉ cần có người chốt, ông ta sẽ xuất hiện thôi. Tiểu Thiên Sư, tôi trên có già rồi có trẻ. Anh không định lấy tôi làm vật hy sinh chứ? Tôi đúng là quá ngu ngốc. Nhà ba đời đều mổ heo, sao lại đi làm vệ sĩ chứ? Hừ. Thổ điện nạp tiền, thiên khai linh nhãn. Được rồi, đừng sợ nữa. Tôi chỉ xem xung quanh có ai. Sắp hết dương thọ không? À, ở bên kia kìa. Chúng ta qua đó. Chủ nhà này tên là Khổng Cửu Giang, vừa hay là anh họ của Khổng Cửu Tuyền. Lúc này mặt ông ta tái mét, đang bày biện nến, hình như đang chuẩn bị tang lễ cho mình. Cửu Giang, cháu dẫn thầy chữa bệnh âm đến rồi, để người ta xem cho chú đi. Nếu tôi đoán không sai, ông hẳn đã gặp Khổng Cửu Tuyền rồi nhỉ? Đúng vậy, sao cậu biết được? Không nói nhảm nữa, thời gian của ông không còn nhiều, mau nói rõ tình hình đi. Tối qua tôi vừa ngủ, bỗng nghe có người gọi tên tôi. Nhìn qua cửa sổ, thì ra là Khổng Cửu Tuyền. Cửu Tuyền à, mấy năm không gặp. Anh đi đâu thế? Tôi làm việc cho ông chủ lớn. Ngày mai anh ngủ dậy thì đi cùng tôi làm nhé. Tiền lương trả bằng tiền âm phủ. Anh đừng dọa tôi. Tiền âm phủ sao? Đó đâu phải tiền người sống dùng. Anh không tin à? Số tiền này cho anh, cầm lấy đi. Anh thật sự phát tài rồi. Đúng là gặp vận may choáng ngáp. Anh ba, ngày mai anh đi cùng tôi kiếm tiền nhé. Chắc chắn đi, nhất định đi. Chờ anh dẫn tôi phát tài đó. Sau khi nói xong câu đó, tôi liền tỉnh dậy. Hóa ra vừa rồi chỉ là mơ. Nhưng kỳ lạ là trong tay tôi lại có một ít tiền giấy. Lê Vương gia trong giáo phái, cuối tuần đánh bạc 3 lần, gieo nhân sâu, họa diệt tận. Nói đến luân hồi nhân quả, thú vị thật. Ban đầu tôi tưởng Khổng Cửu Tuyền là người đi âm, xem ra không phải vậy. Sao anh lại nói thế? Có câu Diêm Vương bảo canh 3 chớt, ai dám sống tới canh 5. Người đi âm chỉ ló dẫn hồn đi, hoàn toàn không cần người chớt đồng ý. Nếu hắn đã hỏi anh, chứng tỏ lai lịch của hắn rất kỳ lạ. Tiểu Thiên Sư, vậy tôi còn cứu được không? Dương thọ của ông chưa hết, không đến chớt hôm nay. Tôi có thể giúp ông, đưa tay ra đây. Vương gia nắm tay Khổng Cửu Giang, không cần mực mà vẫn viết được một chữ trận. Lát nữa hắn tới, ông chỉ cần không nói gì thì không ai có thể mang ông đi. Cách này thật sự có tác dụng sao? Đây là bí pháp gia truyền của Trúc Vu Thiên Sư, có thể trấn giữ dương hồn của ông. Nhưng nhớ bảo vợ ông sang nhà hàng xóm tránh đi. Tôi sợ dọa bà ấy. Cô ấy an toàn rồi. Vậy tôi thì sao? Có thứ gì bảo vệ tôi không? Cầm cái này, vẽ liên tục trên đất cát. Hắn sẽ không dám lại gần ông. Tiểu Thiên Sư, không phải tôi nghi ngờ, thứ này thật có tác dụng sao? Nhà anh 3 đời rớt heo, không tà vật nào dám trêu anh đâu. Yên tâm đi. Đến tối, bên ngoài của Nhiên vang lên tiếng gõ cửa. Nhiệt độ trong sân lập tức giảm hơn 10 độ. Anh ba, anh ở nhà không? Anh ba, tôi tới đón anh rồi. Thấy không ai trả lời, một bóng người gần như trong suốt bước vào sân. Số 87 vội vàng vẽ dưới đất, còn Khổng Cửu Giang thì run rẩy ôm đầu. Anh ba, chúng ta nên đi thôi. Đừng lãng phí thời gian nữa, anh nhận nhầm người rồi. Tôi không phải anh ba của anh. Theo tôi đi cho yên tâm, đừng đùa nữa. Tiểu Thiên Sư, có phải xảy ra vấn đề gì rồi không? Sao chẳng có chút hiệu quả nào vậy? Đồ ngốc, tự nhìn xem anh viết chữ gì kìa. Cái gì? Sau khi số 87 viết lại chữ xa, Khổng Cửu Tuyền liền quay sang nhìn Khổng Cửu Giang. Anh ba, hóa ra anh ở đây à? Tôi tìm anh vất vả lắm đó. Tránh ra đi. Đi đi, đi đi. Đồ ngu này, chẳng phải đã bảo không được nói sao? Sau khi Khổng Cửu Giang mở miệng, một bóng người bị kéo ra khỏi cơ thể ông ta, rồi theo Khổng Cửu Tuyền từng bước đi ra khỏi cửa. Rõ ràng là hồn đã bị cầu đi. Tiểu Thiên Sư, giờ chúng ta làm sao? Anh trông chừng thân thể Khổng Cửu Giang. Tôi một mình theo ra ngoài xem. Nhưng như vậy có quá nguy hiểm không? Đó đâu phải người sống. Tôi phải tìm được Khổng Cửu Tuyền. Hắn là mấu chốt giải bí mật Tiền Ngũ Đế. Thế là Vương Nham bám theo hai bóng đen, nhanh chóng ra khỏi thôn. Trước mặt họ xuất hiện một con sông nhỏ. Khổng Cửu Tuyền lấy ra một chiếc thuyền giấy,
tiện tay ném xuống sông, lập tức hóa lớn. Đi nhanh lên, giờ xỉu sắp tới rồi. Con sông này rộng 5-6 mét. Họ đi thuyền giấy qua được, còn tôi thì... Thôi, chỉ còn cách liều một phen. Tiền đồng ngũ đế. Xoay chuyển âm dương. Theo đồng tiền bị ném vào bóng tối, Vương Nham biến mất phía dưới. Ngay sau đó, anh ta trực tiếp xuất hiện tại vị trí đồng tiền. Sau khi qua sông, Vương Nham lập tức phát hiện sát khí rất nặng. Không ổn rồi, đây là thung lũng 4 bể núi bao quanh. Dường như sát khí mấy chục dặm đều bị tụ lại ở đây. Tôi nhớ ông nội người anh em từng nói, gọi là phong lao sát, là trận pháp phong ấn đại năng. Nhưng đã là trận phong ấn, sao lại cần hấp thu sát khí? Đúng lúc Vương Nham đang suy nghĩ, hai bóng người khổng cửu tuyển bỗng biến mất sau một tảng đá lớn. Vương Nham đi tới xem thử, ở đó có một cái hang lớn bằng một người. Thế là anh không do dự mà cũng chui vào trong. Không biết đã đi bao lâu, Vương Nham đến một căn phòng trống trải. Bên trong có hơn 10 bóng người trong suốt đang quỳ lạy về phía giường đá ở giữa. Trên giường nằm một kẻ quái dị. Hắn nhắm chặt hai mắt, trên người mọc đầy vảy, trông không giống người hiện đại. Toàn thân hắn bị tử khí bao phủ. Không giống kẻ xấu, nhưng tôi lại nghe được tiếng thở của hắn. Hắn đang hút dưỡng khí từ những linh hồn này. Tôi hiểu rồi, hắn hẳn đã bị trọng thương, rồi bị phong ấn để chữa trị. Sau khi khổng cửu tuyển phát hiện hang này, đã bị hắn dùng pháp thuật khống chế, trở thành người đi âm. Những kẻ đang quỳ kia chính là hồn phách khổng cửu tuyển câu về trong tháng này, để hắn hấp thu, giúp khôi phục pháp lực. Đột nhiên, Vương Nham phát hiện một cảnh tượng rợn tóc gáy. Biểu cảm của kẻ quái dị đã âm thầm thay đổi, khóe miệng lộ ra nụ cười tà ác. Quá ghê rợn, chuyện ở đây không phải thứ tôi đối phó nổi, phải rời đi ngay. Chẳng lẽ đồng tiền ngũ đế này chính là do khổng cửu tuyển mang ra từ hang này 10 năm trước sao? Anh ta đã chọc vào kẻ quái dị kia nên bị nhiễm tà khí, buộc phải làm việc cho hắn. Hơn nữa kẻ quái dị này hẳn có một loại thuật dưỡng hồn đặc biệt, không biết có khác gì với thuật dưỡng hồn mà ông nội từng dạy tôi hay không. Dường như mọi bí ẩn sắp được hé lộ, nhưng Vương Nham luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Đột nhiên anh nghe thấy tiếng khóc. Ai đó, ra đây. Đạo hữu này, tôi chẳng phải ở ngay dưới chân anh sao? Lê Vương gia trong giáo phái 3 đời trước đã hứa, gieo nhân sâu, họa diệt tận, nhỏ xuống luân hồi nhân quả. Đạo hữu này, tôi không phải ở dưới chân anh sao? Hừ, tiểu tử, chịu phạt đi. Khoan đã, đừng ra tay. Tôi là người sống, chỉ bị thương ở chân, không phải tà ma. Cho tôi một lý do để tin anh. Anh là người trong huyền môn à? Tôi sống hay chết anh không nhìn ra sao? Sát khí ở đây quá nặng, phải hành động cẩn thận. Lỡ như anh cúng muốn lừa tôi quay lại, vậy anh xem tôi có bóng không? Hừ, con dám nói mình không có vấn đề. Anh nhìn lại bóng của mình đi. Thôi được, tôi mang theo gương. Anh nhìn trong gương xem tôi có rõ ràng không? Có thể tin anh rồi, vậy tôi đỡ anh ra ngoài nhé. Khoan đã, anh có ý gì? Trong gương không có anh. Cái này là sao? Chẳng lẽ tôi đang ở trạng thái hồn phách? Có lẽ vừa rồi anh đã trúng chiêu bên trong, giờ chỉ có hồn xuất ra ngoài, thân thể vẫn còn ở trong đó. Nếu tôi đoán không sai, kẻ ta kia muốn anh trở thành người đi âm mới, ra ngoài câu hồn cho hắn. Vậy bây giờ phải làm sao? Hương khói dẫn pháp giới, tìm lại tam hồn bảy phách. Men theo làn khói này, mau tìm lại thân thể của mình. Thế là Vương Nham mơ mơ màng màng quay về mật thất. Khi anh mở mắt tỉnh lại, phát hiện bên cạnh có một người nằm, chính là thân thể của khổng cửu tuyền. Con kẻ quái dị trên giường đá cũng trở lại biểu cảm ban đầu. Trước tiên tôi mang thân thể khổng cửu tuyền về đã, chỉ cần gọi hồn về là có thể hỏi rõ lai lịch đồng tiền. Sau đó Vương Nham có khổng cửu tuyền đỡ người phụ nữ lúc nãy chạy trốn khỏi hang động này. Tôi tự giới thiệu một chút, tôi tên là Vương Nham, thuộc hệ phái Thiên Sư, truyền thừa của Vương Thiên Đức. Cảm ơn đạo hữu đã giúp đỡ. Mã số, cô đang đề phòng tôi sao? Tổ chức có quy định, tôi không thể tiết lộ quá nhiều thông tin. Rốt cuộc trong hang động xảy ra chuyện gì? Cái này thì có thể nói chứ. Theo tài liệu của tổ chức, tên quái nhân đó là một tà tu. Cách đây 700 năm,
Hắn dùng tà pháp nuôi dưỡng một con âm long, nhưng giữa chừng xảy ra biến cố, hắn và âm long nuốt chửng lẫn nhau, biến thành quái vật nửa người nửa rắn. Cao thủ chính đạo biết được, liên thủ phong ấn hắn trong hang này. Chuyện sau đó chắc anh đoán được rồi. Hắn muốn phá phong ấn, nên lợi dụng Khổng Cứu Tuyền để câu hồn. Nghe xong, vương gia bỗng hiểu ra, bởi vì ông nội anh Lã Thiên Sư để giúp vương gia kéo dài tuổi thọ, cũng từng luyện một con âm long, cuối cùng bị sức mạnh thần bí phong ấn. Vậy cô làm sao phát hiện được nơi này? Vài ngày trước khi tuần tra, tôi phát hiện hang động này có dị động, nên tự mình vào điều tra. Nhưng bị tà vật đó đánh trọng thương, anh còn sống được. Xem ra cũng có chút bản lĩnh. Chỉ dùng chút ảo thuật để trốn thoát. Nói thật, tôi không phải đối thủ của hắn. Vậy giờ có cách xử lý hắn không? Một khi con quái vật đó phá phong ấn, em rằng trong phạm 600 dặm sẽ không còn ai sống. Tôi sẽ liên lạc với người khác trong tổ chức tới giải quyết. Chuyện này chắc không có vấn đề, nghe ý cô nói. Tổ chức của cô cũng có thực lực nhỉ? Muốn biết thì gia nhập chúng tôi đi. Không hứng thú, tôi còn nhiệm vụ riêng. Sau đó cô để lại phương thức liên lạc, rồi cùng đồng đội đến đón rời đi. Còn Vương Nham quay lại thôn họ Khổng, vì anh còn phải chiêu hồn cho Khổng Cửu Tuyền và Khổng Cửu Giang. Ngũ đế đồng tiền, thu hồn nhập thể. Tốt quá rồi, tôi còn sống. Tuyệt thật, tôi cũng còn sống. Đồ khốn kiếp, ngay cả tôi mà cậu cũng dám lừa. Tôi đâu cố ý đâu, cậu thù dai quá rồi. Sau khi hai người đánh nhau đủ rồi, Vương Nham bắt đầu hỏi về lai lịch ngũ đế đồng tiền. Đồng tiền đó tôi nhặt được cách đây 10 năm. Khi đó tôi vô tình rơi xuống hang. Lúc chạy ra, trong túi đã có thêm đồng tiền này. Đồ không sạch mà cậu cũng dám lấy à? Đương nhiên là không dám rồi. Tôi lập tức đặt lại chỗ cũ. Nhưng kỳ lạ là sáng hôm sau tỉnh dậy, đồng tiền lại xuất hiện trong tay tôi. Cậu nói có ta không chứ? Vậy nên cậu bán nó cho nhà họ Tần. Thứ này đáng sợ quá, nên tôi bán luôn. Ông chủ Tần trả tôi 300.000. Vậy tại sao sau 10 năm cậu mới biến thành người câu hồn? Nếu hắn muốn ra tay với cậu thì đâu cần đợi đến bây giờ. Thật ra là tôi tiêu hết 300.000 rồi. Vài tháng trước tôi lại vào đó một lần, xem có kiếm thêm được chút nào không. Chẳng lẽ tất cả đều là số mệnh sao? Khổng Cửu Giang mang đồng tiền của quái vật bất tử đi, bán cho nhà họ Tần. Nhà họ Tần lại tặng cho ông nội tôi. Cuối cùng chẳng lẽ là ông nội dùng đồng tiền và thuật nuôi âm long để cứu tôi sao? Không ngờ bận rộn cả ngày, cuối cùng vẫn không tra ra lai lịch đồng tiền. Chúng ta về trước đi, mấy ngày nay chạy ngược chạy xuôi cũng vất vả cho cậu rồi. Cậu đã thông suốt chưa? Ít nhất bây giờ cũng có chút manh mối. Tôi từng nghĩ ngũ đế đồng tiền là bùa hộ mệnh của mình, có thể giúp tôi cứu ông nội. Hôm nay mới biết thứ này là tà vật. Chuyện của ông nội dường như không còn cách nào.